Hi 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 hi, xin chào các bạn, lại là Noah đây. Chào mừng các bạn tiếp tục với cả hành trình đi Bali của mình. Trong video trước thì chúng ta đã dừng chân tại biển Lovina để ngắm cá heo. Và trong video này chúng ta sẽ tiếp tục hành trình đến một điểm tiếp theo, đó chính là Ubud. Hãy cùng mình tiếp tục khám phá hành trình ở Ubud nhé. Điểm đầu tiên trên hành trình từ Lovina đến Ubud của bọn mình sẽ dừng chân tại một cái đền có tên gọi là Uluwandanu Batu. Có thể các bạn đã thấy rất là quen thuộc với chữ Uluwandanu ấy, thấy nó quen quen ấy. Thì thực ra là chúng ta đã từng có một cái trải nghiệm ở ngôi đền tên là Uluwandanu Bratan. Còn đây là ngôi đền Uluwandanu Batu, nó gần núi lửa Batu. Ngôi đền này cũng là một ngôi đền khá là linh thiêng. Tuy ngôi đền này thì không phải mất vé vào, nhưng mà bọn mình sẽ cần phải mặc sarong. Tới lúc này thì có một chút trục trặc với cả là việc thuê sarong. Là cái người bán hàng rong ở đây họ mặc cả là 200.000 rupiah để họ bán một cái tấm sarong. Vì thế cho nên bọn mình không đồng ý và bọn mình quyết định là đi lên một đoạn nữa để từ đó ngắm núi lửa Batu. Đây là hình ảnh của núi lửa Batu. Mới khởi đầu của hành trình mà đã cảm thấy không được trơn tru lắm, cho nên bọn mình quyết định là sẽ không đi đền nữa, mà theo tư vấn của anh lái xe lại chuyển đi thăm một cái thác có tên gọi là Kanto Lampo. Đây cũng là một cái thác nước nổi tiếng ở Bali. Đường đi vào thác nước này nó không khó khăn như là cái thác nước đôi hôm trước, mà dễ đi hơn rất là nhiều. Thác nước này mới được khai thác du lịch từ năm 2015 nên nó vẫn đang còn rất là mới và có thể là có rất là nhiều những cái kiểu ảnh. Thì đấy là cái người lái xe tư vấn cho bọn mình như thế. Giá vé của thác nước Kanto Lampo cũng rẻ hơn cái thác nước đôi hôm trước mình đi. Nó chỉ có giá là 20.000 rupiah một người. Ở phía trên này thì thấy là rất là yên bình, nó có một cái hồ nước nhỏ và họ thả rất là nhiều cá koi. Đấy, cá thì nó rất là mập mạp và được chăm sóc rất là chu đáo. Tuy nhiên thì mình thấy nước nó hơi đục. Đi thêm tầm khoảng hơn 100 mét nữa thì chúng ta đã bắt đầu nghe thấy tiếng thác nước rồi. Và từ xa thì chúng ta sẽ nhìn thấy được cái thác nước này. Thì cũng không biết là có phải do thời tiết không, nhưng mà mình thấy thác nước này nó hơi đục. Tuy là nó vẫn tung bọt trắng xóa và nó va vào đá như thế, nhưng mà mình cảm thấy nó hơi đục. Ở dưới này thì có rất nhiều khách du lịch họ xuống tắm này và họ chụp hình. Ở đây có những cái tảng đá nó khá là nguy hiểm ở phía cái thác ấy. Nếu như mà bạn dũng cảm ấy, thì chắc chắn sẽ có rất là nhiều tấm hình sống ảo ở đây. Mình thấy có những người mà họ còn tạo thế tập yoga này đứng trên hòn đá như vậy, rất là trông tranh. Phải nói là có rất là nhiều khách du lịch họ rất chịu khó để tạo ra được những bức ảnh kỳ diệu bằng cách là họ có thể đứng dưới thác nước này và họ chịu khó như vậy để mà có thể ra được những hình sống ảo. Bên phía tay trái thì các bạn sẽ nhìn thấy là có một cái dòng nước đi tới một cái hang. Tuy nhiên thì bọn mình cũng không đi quá xa, bởi vì là bọn mình cũng biết rằng là sức khỏe không cho phép. Tắm xong thì các bạn cũng sẽ có một cái khu thay đồ ở phía trên đó, nên là đừng có lo, các bạn luôn luôn sẽ có chỗ để thay đồ nha. Đây các bạn có thể nhìn thấy là bên cạnh cái dòng nước ấy, người ta cũng có thờ. Phía bên này thì cũng khá là nhiều người họ leo sang phía bên kia của cái dòng suối để họ leo lên một cái hang. Thác nước này thì chỉ cách Ubud có 16 km thôi, cho nên là bọn mình cũng không quá mất nhiều thời gian để di chuyển từ thác nước này đến Ubud. Và đây chính là cái trung tâm của Ubud rồi. Sau khi đến Ubud xong thì đang còn là khá là sớm, mới có tầm khoảng 3 giờ chiều. Thì bọn mình suy nghĩ là bọn mình sẽ đi một cái địa điểm nữa để tận dụng được cái anh lái xe. Vì thế cho nên là bọn mình chọn một cái địa điểm. Thì bọn mình cũng bỏ qua cái việc ăn trưa luôn, bởi vì thực ra sáng đã ăn khá là no rồi. Và bọn mình cũng hiểu là các anh lái xe này thì thường đưa vào những cái chỗ khá là đắt. Thế nên là tranh thủ ngồi Google thì ra được một cái điểm tiếp theo, đó là Kampuhan Ridge Walk. Khi mà mình xem ở trên Google thì thấy quảng bá đây là một cái con đường lát đá rất là đẹp. Khi mà đến nơi thì chúng ta sẽ nhìn thấy một ngôi đền. Ngôi đền này có tên gọi là Pura Gunung Leba, cũng là một ngôi đền rất là đẹp. Tuy nhiên thì mình sẽ không vào trong ngôi đền này, mà mình sẽ đi về phía bên tay phải của ngôi đền. Đi một đoạn nhỏ thì các bạn sẽ thấy một cái cây cầu nhỏ bắc qua cái sông Kampuhan này.
Từ góc này các bạn có thể nhìn thấy ngôi đền Pura Gunung Lepa khá là hùng vĩ. Và đây chính là cái con đường dài 2 km mà chúng ta sẽ đi. Con đường này thì mình thấy là có rất là nhiều người họ phi cả xe máy vào và họ phóng lên. Cũng có khá là người họ dắt chó để đi dạo nữa. Lên trên cao một đoạn thì các bạn sẽ nhìn thấy cái cảnh đồi ở Ubud. Tuy nhiên thì do sức người có hạn, bọn mình chỉ đi được tầm khoảng 5 đến 700 mét gì đấy thì bọn mình quyết định là quay trở lại. Bây giờ thì bọn mình sẽ di chuyển về khách sạn và vô tình bọn mình được gặp đoàn diễu hành này trên đường đi về. Cũng có một cái thú vị là bọn mình chứng kiến được từ đầu đoàn đến cuối đoàn của cái đoàn diễu hành này ấy. Nên là cũng cảm thấy rất là thoải mái. Tất cả các lái xe thì họ đều dừng xe ở phía bên tay trái này. Và rất nhiều người đứng ở phía đầu và phía cuối của cái đoàn diễu hành thì họ sẽ làm nhiệm vụ là giải phóng mặt bằng. Tức là sẽ để làm sao cho cái đoàn được đi qua một cách thuận lợi nhất. Anh lái xe có chia sẻ cho bọn mình thì đây là Barong Dance, cái nhân vật mà vừa mới đi qua ấy, là để sẽ múa cái điệu Barong. Barong là một cái điệu múa rất thân thuộc trong đời sống của người dân Bali. Và thông qua cái điệu múa này thì họ bày tỏ cái niềm tin và khát vọng của mình tới một cái cuộc sống tốt đẹp hơn. Nhìn chung thì nó sẽ giống như kiểu là múa lân ở Việt Nam ấy, thì sẽ có hai cái người đàn ông điều khiển Barong. Phải nói là các cái lái xe ở đây thì họ rất kiên nhẫn. Một lần nữa thì mình lại cảm thấy rất là khâm phục cái sự kiên nhẫn của những người lái xe ở đây. Vì họ nhường những cái đoàn này một cách rất là tự nguyện và không thấy có một chút gì để nóng nảy cả. Sau đó thì bọn mình đã đến với khách sạn Gantari Ubud. Khi đến nơi thì bọn mình cũng phải chờ khá lâu để mà check-in, bởi vì trước đó đang có một cái người họ đang thắc mắc về cái thủ tục. Và sau khi chờ xong khoảng tầm gần 1 tiếng thì bọn mình đã được phép vào trong phòng để check-in. Cũng khá là lâu. Phòng ở đây thì rất là đẹp và mình cảm thấy khá là ổn. Bọn mình chỉ định ở đây 2 hôm thôi, nhưng mà sau đó thì bọn mình suy tính lại là bởi vì để nghỉ dưỡng thì bọn mình quyết định sẽ bỏ ở Kuta và bọn mình sẽ ở đây thêm 1 hôm nữa. Bọn mình book thêm phòng ở đây thêm 1 hôm. Cái khách sạn này để nghỉ dưỡng thì rất là tuyệt vời các bạn. Nó có một cái bể bơi. Sau khi mà bọn mình nghỉ ngơi xong thì bọn mình sẽ xuống đây để bơi lội. Sau khi mà đã khá là đói rồi thì buổi tối bọn mình bắt đầu mới loay hoay đi ra ngoài để đi tìm đồ ăn. Phải nói là đây là thiên đường ẩm thực đường phố giống như Việt Nam vậy. Có rất là nhiều những cái món. Tuy nhiên thì có một cái cảm giác hơi ái ngại một xíu nên là bọn mình không dám ăn món nào cả ở đây cả. Và cái đường phố ở Ubud thì có cảm giác nó yên bình và trong lành hơn rất là nhiều so với ở Kuta cũng như là ở Lovina mà mình vừa mới đi hôm trước. Đây thì có rất là nhiều những cái con như kiểu là mối hay là thiêu thân gì đó. Nó đậu rất là nhiều các cái quán ăn. Sau một hồi rụt rè thì bọn mình quyết định là sẽ đi và đi tìm một cái quán ăn nào đó nhìn ổn một xíu để ăn. Bởi vì thực ra là đến đây để nghỉ dưỡng nên là cũng sẽ không thử đồ lạ ở đây, mặc dù nhìn nó cũng khá là hấp dẫn. Bọn mình tìm ra được một cái quán bán đồ cũng khá là ổn ở gần đó, cách khách sạn của bọn mình tầm khoảng 700 mét thôi. Quán đồ này thì họ rất là bảo vệ môi trường. Bọn mình gọi một số món ở đây cũng khá là ổn. Nói chung là các cái món ở đây thì nó cũng tương đối là dễ ăn, nó không có cái gì khó cả. Chủ quán thì rất là nhiệt tình và dễ chịu nha các bạn. Sau đó thì bọn mình quay trở lại khách sạn. Buổi tối thì khách sạn này rất là đẹp các bạn ạ. Nếu mà thực sự những bạn nào mà thích cái không khí yên bình ở đây ấy, thì phải nói là rất là tuyệt vời. Nhưng mà có một số người thì sẽ cảm giác thấy nó hơi rợn một xíu. Bây giờ thì bọn mình sẽ
trao đổi với cả là khách sạn để ngày mai bọn mình sẽ thuê xe. Khoảng trưa mai thì bọn mình mới thuê xe, vì bây giờ bọn mình sẽ ngủ bù sau một thời gian khá là dài, rất là mệt. Và ngày hôm sau thì bọn mình sẽ bắt đầu hành trình. Tới tầm buổi giờ trưa, khi mà đi lượn một vài vòng xung quanh thì bọn mình tìm được một cái nhà hàng của Thái để ăn. Tại vì sau khi mà ăn quá nhiều đồ ở Bali thì mình đã ăn quá nản rồi, và mình quyết định là sẽ chọn một cái cửa hàng Thái để ăn. Đồ Thái ở đây thì nó cũng tương tự như đồ Thái ở những nơi khác thôi. Mình nghĩ là nó cũng đi đâu thì mình nhận ra rằng là hoặc là mình ăn đồ Hoa hoặc là ăn đồ Thái thì đều sẽ ăn cả. Chi phí của những cái món ăn ở đây thì nó cũng đâu đấy dao động trong khoảng 100.000 là bạn cũng đã có thể ăn được rồi. Đây là bát tôm yum của mình gọi thêm là cơm rang. Món này thì khá là tương đồng với người Việt. Sau đó thì bọn mình tiếp tục di chuyển tương đối là xa tới cái cánh đồng. Mọi người thường hay nói là đến Bali thì sẽ nhìn thấy những cái ruộng bậc thang ấy, thì bọn mình di chuyển đến khu vực ruộng bậc thang để ngắm. Tuy nhiên thì nó cũng gần sát với cả là giờ chiều để mọi người đi vào rồi, thành ra là bọn mình chỉ ngắm ở bên ngoài thôi. Trung thực mà nói thì mình không thấy nó đẹp cho lắm, bởi vì là các cánh đồng ruộng bậc thang ở Việt Nam mình đẹp hơn rất là nhiều. Ví dụ như ở Mù Cang Chải chẳng hạn thì nó đẹp hơn rất là nhiều, nên là bọn mình chỉ ngắm sơ bộ và đi vòng quanh, và sau đó thì lại tiếp tục đi tìm một cái địa điểm để ăn. Tại vì hôm nay bọn mình sẽ quyết định là ăn một cái món gì đó thật là ngon, nên là chọn món nổi tiếng nhất ở đây, đó là món ở nhà hàng Bebek Begin. Cái nhà hàng này thì thực sự rất là rộng, nó cạnh cả một cái đồng lúa luôn các bạn, và mọi thứ xung quanh ở đây thì nhìn rất là sang ấy. Nguyên khoản là để người ta chỉ đường cho bạn để vào cái khu mà mình ăn thôi ấy, thì đã rất là xa rồi. Và bạn có thể chọn được những cái khu để ngồi ăn riêng này, hoặc là những khu để ngồi ăn chung, và nó sẽ có mức phí khác nhau. Đây là món mà bọn mình đã chọn là vịt quay. Món này nổi tiếng nhất ở nhà hàng này. Và mình gọi thêm một đĩa cơm rang trứng muối nữa. Nhìn chung thì nó không được ngon như kỳ vọng, tuy nhiên thì ăn cũng được. Có điều thì giá của nó rất là chát. Mình nghĩ là có lẽ là cái tiền giá của nó để bổ sung cho cái tiền view của cửa hàng thôi, chứ nó cũng không đến mức mà ngon đến mức như thế. Nên nếu để ăn ngon thì có lẽ là mình sẽ không quay lại cửa hàng này. Còn để ngắm cảnh thì có thể nhà hàng này sẽ phù hợp để tiếp khách cao cấp ấy. Ngày hôm sau thì bọn mình tiếp tục đi đến một cái ngôi đền nổi tiếng ở Ubud nữa. Đó là ngôi đền của Hoàng gia Taman Nayun. Đền Taman Nayun này là một trong 6 ngôi đền hoàng gia ở Bali, có ý nghĩa quan trọng cả về mặt tinh thần lẫn là lịch sử. Ngôi đền này được xây dựng vào thế kỷ 17 bởi vị vua đầu tiên Chokkada Sakti Balambagan. Ngôi đền Taman Nayun này có nghĩa là đền vườn ở trong nước, bởi vì như các bạn có thể nhìn thấy, bao quanh toàn bộ cái khuôn viên của ngôi đền này là những cái kênh nước xung quanh. Nhìn nó rất là hoành tráng, như một ngôi thành vậy. Giá vé vào ngôi đền này là 30.000 rupiah tại thời điểm mình đi cho một người nước ngoài. Mình thấy là như vậy là rẻ hơn khá là nhiều so với các cái ngôi đền khác. Vì nhất là họ cho thuê sarong, tức là họ cho mình mượn luôn sarong mà mình không phải trả thêm phí gì cả. Ở phía bên tay phải, khi mà bạn bước vào đền thì các bạn sẽ nhìn thấy có một cái khu này chính là cái khu bảo tàng. Tức là có rất là nhiều những cái để chia sẻ về lịch sử của cái ngôi đền này, nó xây dựng như thế nào, khuôn viên của nó ra sao, và có hẳn một cái khu để chiếu phim chia sẻ lại về lịch sử xây dựng nên ngôi đền. Bảo tàng này cũng chia sẻ về các cái nghi lễ của đạo Hindu của người Ba Lan và nghi thức của con người trong suốt cuộc đời.
Bên cạnh bảo tàng cũng có một cái hồ cá koi, và mình thực sự thích cái hồ cá koi ở đây, bởi vì nước rất là trong và nó rất là tuyệt vời. Thực sự phải nói là ngôi đền này nó mang một cái nét thiết kế kiến trúc nó rất là tinh xảo so với những cái ngôi đền tương tự khác ở Bali. Và nó đã được phục hồi vào năm 1937, cho nên là nó có khá là nhiều cảnh sắc rất là đẹp. Đây chính là cổng đền Taman Nayun. Ở đây cũng là một cái điểm nổi bật đặc trưng của người dân Bali, nên là cũng rất là nhiều người chụp ở cổng. Và sâu bên trong thì các bạn sẽ nhìn thấy khuôn viên của ngôi đền. Ngôi đền này mang lại một cái cảm giác mình cảm thấy rất là yên bình, thư giãn. Và cũng không hiểu sao là ngôi đền này vào cái hôm mình đi thì nó không quá đông như các cái ngôi đền khác, cho nên cái việc tham quan nó rất là dễ dàng. Ở đây các bạn sẽ nhìn thấy những cái tháp nhiều tầng của cái ngôi đền này. Phải nói là thật sự rất là ấn tượng. Những cảnh đặc sắc của ngôi đền này thì phải nói là một cái điểm cực kỳ đẹp. Thật ra là bọn mình có đi xe máy lòng vòng thêm khá là điểm trước khi mà quay trở lại cái nhà hàng Thái ngày hôm qua ấy, là nhà hàng Bird's Thai Kitchen. Ngày hôm nay thì mình sẽ ăn lại một cái món của ngày hôm qua thôi. Ngày hôm nay là ngày để ăn, cho nên là buổi tối bọn mình lại tiếp tục đi tới một cái nhà hàng cao cấp khác tên là Iga Warung. Nhà hàng này ở bên ngoài thì cực kỳ vắng và bên trong cũng vắng luôn. Và cái thái độ của nhân viên thì tùy từng người, nhưng mà cái bạn đầu tiên mình tiếp xúc thì mình lại không có thiện cảm lắm. Nhưng mà cái bạn thứ hai thì lại rất là nhiệt tình. Đây là menu của cửa hàng này. Nó có một cái món rất là nổi tiếng. Đây thì mình có phồng tôm và chấm với cả một nước sốt rất là đặc biệt. Mình gọi thêm sinh tố xoài nữa. Nhìn chung thì như vậy thôi, nhưng mà nó cũng không ngon lắm, mà giá thì lại hơi chát chúa nữa. Còn cái món cơm gà của mình thì thực ra lại ổn hơn. Sau khi ăn xong thì bọn mình kết thúc hành trình và chuẩn bị hành trang để ngày hôm sau check out, cũng như là sẵn sàng cho chuyến đi tới Kuta, điểm cuối cùng của hành trình. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.